Dạo gần đây, thời tiết thất thường, mưa bão, lũ lụt ở nhiều nơi, khiến lòng người cứ nặng lại. Mình là một người con miền Trung xa quê. Mình nghĩ ai cũng có cảm giác lo lắng, bồn chồn khi nghe tin mưa bão. Chẳng thể nào tập trung vào công việc, vì nơi đó còn ba mẹ, ông bà, những đứa cháu nhỏ, còn anh chị người thân, bà con láng giềng. Tuổi thơ mình đã sống trong mưa gió lũ lụt, nhưng những năm tháng ấy không dữ dội như bây giờ. Mình nhớ nước vào đến bàn thờ, rắn rơi từ mái nhà và bơi trong nhà. Sau khi nước rút, lại đâu vào đấy, vui vẻ mà dọn dẹp. Khung cảnh ấy đã quá quen thuộc đến nỗi người dân cũng chẳng than phiền trách móc. Và lúc ấy, tâm hồn của một đứa trẻ ngây thơ chưa hiểu chuyện là mình lại cảm thấy vui chỉ vì được nghỉ học. Nhưng khi lớn lên rồi, vào thành phố, mỗi lần nghe tin bão ngoài quê, thật xót thương. Thời tiết cực đoan hơn, những cơn bão dữ dội hơn. Mình chưa từng chứng kiến cảnh tóc mái tôn, mái ngói như những năm gần đây. Cảm giác khi ấy như thế nào, khi phút chốc bỗng dưng sống trong màn trời chiếu đất. Nếu như nhà mình vẫn là mái nhà tranh ngày xưa, chắc nó đã sập trong trận bão ấy. Mình tìm một chỗ bình yên để ngồi xuống một chút, thở sâu một chút và gửi lời cầu nguyện cho chính mình, cho gia đình và cho những ai đang gặp khó khăn, những ai đang cảm thấy bất hạnh và mong muốn được chữa lành. Chùa Phổ Quang Sài Gòn là ngôi chùa thân quen của mình. Chùa Phổ Quang nằm trong con hẻm trên đường Hoành Lang Khanh, quận Tân Bình ngày xưa, nay là phường Tân Sơn Hòa, thành phố Hồ Chí Minh. Dù nằm ở khu dân cư đông đúc, nhưng khi bước vào chùa, tự nhiên thấy lòng bình yên. Có gió, bóng cây và từ cái tĩnh lặng rất riêng mà mình nghĩ chỉ có không gian chùa mới có được. Chùa Phổ Quang mới được sửa chữa, tân trang lại, nên mọi thứ nhìn khá sạch, mới và sáng sủa. Nhưng cái cảm giác cổ kính, cái hồn xưa của chùa thì vẫn còn đó. Từng viên gạch, từng bức tượng đều như mang theo câu chuyện riêng.
Điều làm mình chú ý nhất chính là cây sa la ngay sân chùa. Mình dừng lại dưới gốc cây sa la. Hoa sa la nở thành từng chùm đỏ hồng, thơm nhẹ, đẹp theo một cách khó diễn tả. Một vẻ đẹp lạ, một vẻ đẹp rất riêng. Người ta nói hoa sa la không rơi vô cớ. Khi hoa sa la rơi đúng lúc bạn đứng dưới tán cây, đó là một lời nhắc rất hiền. Hãy sống chậm lại, hãy trân trọng hiện tại, và hãy nhớ rằng mọi sự trên đời đều có nhân duyên. Trong truyền thuyết Phật giáo, Đức Phật đản sinh và nhập niết bàn dưới tán cây sa la. Vì vậy, khi hoa sa la rơi vào tay, nhiều người tin rằng đó là dấu hiệu của sự lành, của bình an, của một lời chúc nhẹ từ vũ trụ. Không phải là điều gì thần bí, mà chỉ là khoảnh khắc giúp bạn cảm thấy mình được kết nối với đất trời, với chính mình. Mình nhìn bông hoa nhỏ nằm trong lòng bàn tay và tự nhiên thấy mọi nỗi lo dịu xuống. Như thể hoa vừa nói với mình rằng rồi mọi chuyện sẽ qua, cứ bình an mà sống. Hoa sa la không giữ được lâu. Nó nở rực rỡ rồi rơi xuống, rồi tan vào đất. Nhưng chính sự mong manh ấy để làm mình nhớ rằng cuộc đời không phải để ôm lấy quá nhiều muộn phiền. Mọi thứ đến rồi đi, mọi nỗi buồn rồi cũng sẽ qua. Cầm cánh hoa sa la trong tay, mình chỉ thầm nói một câu: cho lòng con nhẹ lại. Vào chánh điện, thắp một nén nhang, không xin gì lớn lao, chỉ xin sức khỏe, xin bình an cho bản thân, gia đình, cho những người thân yêu. Và đặc biệt, mình dành riêng một lời cầu nguyện cho những vùng đang bị lũ lụt, cho những gia đình đã và đang mất mát. Mong là họ có đủ mạnh mẽ để đứng vững. Mong trời đất thương mà bớt giận. Một điều mình thích ở chùa Phổ Quang là không ai giục bạn, không ai làm bạn thấy phiền. Bạn có thể ngồi bao lâu thì thích. Có những khoảnh khắc mình chỉ ngồi im, nghe tiếng lá khẽ rung, tiếng mưa rơi,
tiếng chuông chùa hòa quyện vào lời Phật dạy. Chỉ vậy thôi cũng đủ làm lòng mình nhẹ đi vài phần. Dạo gần đây chùa được sửa chữa, nên nếu bạn ghé sẽ thấy một vài khu đang thi công nhỏ. Nhưng nhìn tổng thể thì không gian đã sạch và khang trang hơn nhiều. Tượng Phật được tu bổ lại, sân lát mới sáng hơn, cây xanh được chăm chút. Mình thấy vui vì chùa vẫn giữ được sự bình yên vốn có, nhưng lại thêm phần gọn gàng, dễ đi lại. Đã có bãi giữ xe riêng ở dưới hầm, còn lại không gian trống trong khuôn viên để mọi người có thể tới đây đứng dưới sân chùa dưới tán cây sa la rộng lớn. Nếu giờ này bạn thấy mệt, thấy lòng nặng hơn bình thường, hoặc đơn giản muốn tìm một nơi để thở sâu, hãy thử đến một ngôi chùa nào đó. Chùa Phổ Quang cũng được, không cần nghi thức gì cầu kỳ, chỉ cần đứng trước tượng Phật, nhắm mắt vài giây và nói với chính mình: con mong bình an, con mong mọi chuyện rồi sẽ ổn. Một buổi chiều ghé chùa thôi, nhưng lại đủ để mình hiểu rằng khi tâm mình chưa bình yên, hãy bước chân đến một nơi yên bình, rồi mình sẽ tìm lại sự cân bằng.